Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta cùng nhau vào bếp thực hiện một món vô cùng hấp dẫn của người Hoa. Đó chính là phá lấu, một trong những món ngon đường phố nổi tiếng và gắn liền với cuộc sống người Sài Gòn xưa đến nay. Cách nấu không quá phức tạp, mình sẽ cố gắng truyền đạt rành mạch cô động nhất để chúng ta có thể thưởng thức lại hương vị tuyệt vời của phá lấu Sài Gòn, mềm giòn, béo thơm, độc đáo ngay tại nhà do chính tay chúng ta làm được. Nào, mời các bạn cùng mình vào bếp thực hiện ngay nha. Nếu thích video, nhớ bấm nút đăng ký để đón xem những món ăn tiếp theo của mình. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Đầu tiên thì mình sơ chế các nguyên liệu thơm. Gừng thì mình dùng 35g, đập dập ra như thế này. Hành tím thì mình dùng 2 củ lớn khoảng 70g nha. Một củ thì các bạn cắt ra như thế này để chút mình trụng lòng. Còn một củ thì mình cắt ra cho vô cối xay nhuyễn. Tỏi thì mình dùng 35g, xay nhuyễn ra luôn ha các bạn. Để làm món phá lấu bò, mình sử dụng dạ dày bò nha các bạn. Dạ dày bò có 4 phần chính là dạ cỏ, dạ tổ ong, dạ lá sách và dạ muối khế. Đây là dạ tổ ong nè, cấu tạo như thế này nè các bạn. Khi ăn thì có độ dai giòn sừng sực rất là ngon. Cái này có từng miếng mỏng được xếp lại như những trang sách nên người ta còn gọi là dạ lá sách. Cái này ngon, giòn và đậm vị lắm các bạn. Nhiều bạn rất là thích ăn luôn. Còn đây là thú linh heo, nó là một phần của ruột già heo đó. Hôm nay mình sẽ kết hợp 3 loại như vậy ha. Các bạn có thể thêm phèo non hoặc là lá mía tùy thích nha. Tất cả lòng này thì mình đã rửa với hỗn hợp muối, rượu, giấm và gừng. Bước tiếp theo thì mình sẽ trụng lòng nha các bạn. Sơ chế kỹ thì món ăn mình mới ngon nha. Cho nước sôi vào cho nhanh ha các bạn. Cho vào đây một củ hành tím cắt lát nè. 2 miếng gừng đập dập. 3 muỗng canh nước mắm. Và 2 muỗng canh rượu mai quế lộ. Nếu không có rượu này thì các bạn có thể sử dụng rượu nấu ăn hay là rượu trắng cũng được nha. Chờ cho nước sôi khoảng 2 phút thì mình mới cho lòng vào nha. Rồi mình trụng lòng từ 2 đến 3 phút là được rồi. Mình vớt ra rổ và các bạn đem chỗ lòng này mình đi rửa lại với nước một lần nữa cho thật là sạch và để thiệt ráo nước nha các bạn. Và bây giờ thì lòng đã ráo nước rồi. Mình cho vào thố rộng để ướp gia vị nha. Tất cả là 1,5 kg đó các bạn. Mình ướp vào đây 1 muỗng cà phê bột tỏi, 1/3 muỗng cà phê bột gừng. Nếu không có bột thì các bạn có thể thay thế bằng 1 muỗng canh tỏi tươi và 1 muỗng cà phê gừng tươi nha. Nửa muỗng cà phê tiêu, 2 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh rưỡi đường. Đường thì mình dùng ở đây là đường thốt nốt. Nếu không có thì các bạn có thể dùng đường cát cũng được. 1 muỗng cà phê bột ngọt, 2 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh dầu màu điều, 2 muỗng canh hành tím băm, 1 muỗng cà phê ớt bột và thêm 1 muỗng canh rượu mai quế lộ hoặc là rượu nấu ăn cũng được nha các bạn. Và mình dùng tay xoa bóp từng miếng lòng như thế này để lòng nhanh thấm gia vị nha. Và mình nên cắt thành những miếng có cỡ bằng bàn tay. Khi nào nấu chín rồi các bạn mới cắt nhỏ vừa ăn ha. Mình để ướp ít nhất là 30 đến 60 phút cho lòng thấm gia vị nha. Bước kế tiếp là mình xào gia vị nha. Đầu tiên thì mình cho vào 2 muỗng canh dầu. Dầu nóng lên thì mình cho 2 muỗng canh tỏi băm, phi lên cho thơm. Bước này rất là quan trọng, giúp cho lòng thấm gia vị ướp cũng như là ngấm mùi các gia vị thơm. Nên mình xào như vậy món ăn sẽ ngon hơn rất là nhiều đó các bạn. Và khi thấy tỏi hơi chuyển vàng thì mình tạm tắt bếp và cho vào nửa muỗng cà phê bột nghệ, 1 muỗng canh bột cà ri,
1/3 muỗng cà phê ngũ vị hương, thêm vài cái lá cà ri nha, hay còn gọi là lá bay líp đó các bạn. Trộn đều lên. Các bạn mở lửa nhỏ, xào khoảng 30 giây thôi nha. Kế đến thì mình cho lòng đã ướp vào. Trộn lên cho lòng thấm gia vị thơm. Có thể tạm tắt bếp một chút. Các bạn chờ nguội rồi các bạn dùng tay xoa đều từng miếng lòng như thế này. Sau đó thì mình mở bếp trở lại và xào cho lòng săn ha, cho thấm hỗn hợp gia vị. Mình xào khoảng 3 đến 4 phút nha. Bây giờ thì mình cho qua nồi để nấu nha các bạn. Các bạn có thể dùng nồi thủy tinh hoặc là nồi gang. Nồi này giữ nhiệt rất tốt, nấu sẽ nhanh mềm hơn là nồi bình thường. Để cho món ăn được ngon hơn thì mình dùng ở đây là nước dừa tươi để nấu nha. Cho vào 1 lít nước dừa nè và 500ml nước dừa dảo. Nếu mà không có nước dừa dảo thì các bạn có thể pha nước lọc với lại nước cốt theo tỷ lệ là 3:1 nha. Lưu ý là nước dừa tươi và nước dừa đóng chai nó có độ ngọt khác nhau, nên các bạn nhớ điều chỉnh lượng đường trong công thức cho phù hợp với khẩu vị các bạn nhé. Nước cũng phải ngập thịt nha các bạn. Mở lửa lớn cho nước nhanh sôi nè. Và mình nêm vào đây 1,5 muỗng bột nêm và 1 muỗng cà phê muối. Tiếp theo thì mình cho 2 miếng gừng đập dập. Hương liệu thơm thì gồm có hồi, quế, thảo quả và đinh hương. Những nguyên liệu thơm này thì các bạn rang lên cho thơm rồi mình mới cho vào nồi nấu nha. Hạ lửa vừa và đậy nắp lại. Nhớ là trong quá trình nấu các bạn nhớ trở đều những miếng lòng để cho lòng mình được chín đều ha. Và đây là lòng đã nấu được 45 phút rồi các bạn. Mình mở nắp ra nè. Thơm lắm luôn các bạn ơi. Mình dùng đũa xiên thử. Lòng bò cũng đã mềm rồi các bạn. Lưu ý là thời gian nấu có thể thay đổi, chênh lệch từ 45 đến 60 phút tùy theo lòng bò tơ hay là bò già nữa nha các bạn. Bây giờ thì mình cho 200ml nước cốt dừa vào sau cùng để giữ được độ thơm béo vốn có của nước cốt dừa. Lúc này thì mình thử lại ha. Và theo mình thì rất là ngon và vừa luôn các bạn. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình ha. Khi nước dừa vừa sôi trở lại thì mình tắt bếp ngay nha. Yêu cầu của món ăn này là lòng bò không quá mềm, vị mặn vừa phải, hơi ngọt nhẹ, pha lẫn béo thơm của nước cốt dừa. Lòng bò có màu vàng cam như thế này nè, rất là hấp dẫn phải không nè? Như vậy là thành công rồi đó các bạn. Bây giờ mình sẽ làm nước chấm tắc để ăn cùng với phá lấu. Đầu tiên thì mình cắt chỗ tắc này ra. Tắc rất là thơm luôn các bạn. Nếu không có tắc thì mình tạm dùng chanh hay quýt chua đều được nha. Mình vắt lấy 100ml nước cốt tắc. Bây giờ thì mình đi nấu. Cho vào nồi 250g đường và 150ml nước, 15g muối. Mình bật bếp khuấy cho đường tan. Các bạn có thể sử dụng đường vàng sẽ cho ra màu nước chấm đẹp hơn nha. Và đun sôi, để sôi khoảng 3 phút. Sau đó thì mình cho nước cốt tắc vào và đun đến khi sôi trở lại rồi tắt bếp. Các bạn nhớ hớt bọt nha. Khi nước chấm này nguội, nó sẽ sệt lại một chút là vừa đó các bạn. Múc nước chấm ra một chén nhỏ. Thêm vài miếng ớt nữa. Bây giờ mình dọn phá lấu ra cùng các loại nước chấm trang trí và cùng nhau thưởng thức nha. Khi ăn thì các bạn cắt miếng vừa ăn ha. Nóng hổi hấp dẫn chưa nè.
Cho thêm ít nước sốt và cọng rau răm nữa nha. Nước chấm cho món này thì mình có thể dùng nước mắm me, nước mắm chua ngọt tùy theo sở thích nha các bạn. Món này ăn kèm với bánh mì là hợp nhất luôn. Tổ ong lá sách vừa chín mềm, vẫn còn độ dai giòn rất là ngon. Khi ăn thì mình chan một chút nước tắc lên chén phá lấu, hoặc dùng để chấm phá lấu, ngọt ngọt chua chua, thơm mùi tắc. Như vậy đúng bài luôn đó các bạn. Lòng bò và thú linh thường rất ít mỡ, dai dai giòn giòn đậm vị, ăn rất là thích luôn. Lòng bò các bạn có thể chấm thêm nước chấm nữa cho đậm đà, phải nói là ngon tuyệt luôn các bạn. Nước sốt vừa vặn, béo thơm chấm bánh mì rất là hợp. Chúc các bạn thành công với món phá lấu lòng bò hấp dẫn này. Bạn có mê món dồi heo cháo lòng giống như mình không? Hôm nay mình sẽ cùng các bạn từng bước thực hiện món dồi heo cháo lòng đúng kiểu, ngon tuyệt và nhất là tự tay mình làm thì không lo về vấn đề vệ sinh an toàn nha. Phần da giòn dai sần sật, bên trong bùi thơm với các loại rau thơm, vị béo của mỡ heo, thỉnh thoảng cắn phải hạt đậu xanh rang bùi bùi thú vị. Ngày mưa có nồi cháo lòng nóng hổi, ăn kèm với dồi heo cùng gia đình thưởng thức thì còn gì bằng. Mời các bạn cùng vào bếp làm ngay với mình nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sẽ sơ chế phần ruột heo. Nếu các bạn muốn phần ruột heo nhỏ thì mình dùng ruột non. Còn nếu muốn ăn ruột dai hơn, khi chiên sẽ giòn hơn thì mình dùng ruột già ha. Nhược điểm khi dùng ruột già là phần lòng sẽ hơi to nha các bạn. Ở đây thì mình có 2 hộp ruột già. Với phần ruột già cần sơ chế kỹ hơn một chút nha. Sử dụng 2 nguyên liệu để sơ chế ruột già, bảo đảm sẽ đánh bay được mùi hôi. Phần ruột già này mình đã rửa sơ với muối. Bây giờ cho vào thau và thêm vào 3 muỗng canh bột mì. Đeo bao tay vào và mình bóp khoảng 5 phút nha các bạn. Phần bột mì sẽ bám quanh lòng heo, lấy đi hết chất xơ. Mình cứ bóp đều, sau đó mình tuốt phần lòng heo bên ngoài, rồi mình lộn bên trong ra. Tiếp tục mình cho thêm 3 muỗng canh bột mì nữa, nhào trộn rồi mình tuốt sạch phần xơ bên trong ruột heo ha. Bóp và nhào trộn trong vòng 3 phút nữa nha các bạn. Tiếp theo thì mình rửa sạch phần bột mì cho đến khi nào nước trong trở lại là được. Đồng thời tách bớt những cái phần mỡ bên trong ruột heo ra luôn nha. Lưu ý là vì lòng heo để dồi nên mình không dùng chanh hay giấm nha các bạn. Vì nó sẽ làm lòng heo bị bở và dễ rách khi dồn đó. Sau khi rửa sạch phần bột mì thì mình tiếp tục cho vào thau thêm nửa chén nước mắm. Nước mắm có mùi mạnh. Khi mà mình dùng để rửa lòng heo sẽ đánh bay mùi hôi của lòng heo và để lại mùi thơm của nước mắm. Cho nước mắm vào và mình nhào trộn, bóp phần ruột heo trong 3 phút. Rồi mình lộn phần bên trong ra mà mình bóp tiếp thêm 3 phút nữa nha. Cuối cùng mình rửa lại chỗ lòng heo một lần nữa. Với cách sơ chế như vậy thì bảo đảm phần lòng heo sẽ không còn hôi nữa đâu các bạn. Tiếp theo thì mình sơ chế những nguyên liệu khác. Dồi heo sẽ có những mùi thơm đặc trưng từ các loại rau thơm. Sử dụng rất nhiều loại rau thơm như là húng cây, húng quế, hành lá, ngò ôm, húng lủi, ngò gai. Các loại rau thơm thì có thể kết hợp tùy theo sở thích cá nhân, hoặc mình có gì dùng nấy cũng được. Những loại rau có mùi mạnh như là rau răm hoặc là ngò gai đều rất thích hợp để ăn với các món lòng. Mình xắt nhỏ tất cả các loại rau thơm, cho vào một cái thau lớn. Riêng phần hành lá có phần củ hơi lớn thì mình đập dập và xắt nhuyễn nha. Còn phần lá thì mình xắt nhỏ và mình cho chung vào thau này luôn. Để phần dồi heo bùi và ngon hơn thì mình dùng thêm 100 g đậu xanh hột. Phần đậu xanh này mình sẽ đem rang trên lửa nhỏ cho đến khi thấy đậu xanh chín
và chuyển màu hơi vàng nâu nâu là được nha. Và để phần dồi heo mình ăn không bị khô, thơm và béo hơn thì mình dùng 500 g mỡ thịt, mỡ lá. Các bạn có thể dùng mỡ lá hoặc là mỡ chài đều được ha. Mình trụng phần mỡ và cả phần lồng heo luôn. Trụng cho phần mỡ săn lại và sạch và mình dễ cắt hơn nữa các bạn. Còn phần lồng heo mình chần qua nước nóng sẽ dai hơn, dễ nhồi hơn nữa. Phần lồng heo sẽ co lại với kích thước vừa phải để thành phẩm dồi heo không quá lớn nhé. Phần mỡ mình cắt nhỏ hạt lựu hoặc các bạn có thể đem xay sơ cũng được. Bây giờ tất cả các nguyên liệu mình đã chuẩn bị xong rồi. Mình tiến hành nhồi nhân đây. Bây giờ mình cho vào thau thêm 500 g mỡ đã cắt nhỏ, 100 g đậu xanh đã rang chín, 1 kg thịt nạc dăm xay. Thông thường ở Việt Nam thì dồi heo thường có thêm phần cổ họng, có sụn sẽ ngon hơn, hoặc là thêm phổi heo thay thế cho thịt nạc dăm. Nhưng hôm nay mình chỉ có nạc dăm xay thôi nha các bạn. Và mình thêm vào 500 g huyết heo. Huyết heo ở đây mình mua đã được đánh sẵn với muối để bảo quản. Lưu ý là không nên thêm muối vào trong dồi để tránh bị mặn nha. Mình thêm vào 1 muỗng canh tiêu và nửa muỗng canh bột ngọt. Nếu bạn không ăn được bột ngọt thì mình bỏ qua nhé. Đeo bao tay vào và trộn đều tất cả nguyên liệu lại với nhau cho đều, sao cho phần huyết heo được trộn đều để khi luộc huyết heo sẽ kết dính với nhau ha. Mỗi lần làm dồi heo thì mình thường làm nhiều và cất trong tủ đông ăn dần. Dùng chỉ cô tông để cột phần đầu nè. Cột 2 vòng cho chắc nha. Khi trộn xong thì mình nhồi nhân luôn nha các bạn. Có thể dùng một cái phễu hoặc là một cái chai nước. Các bạn cắt lấy đầu chai để làm phễu rồi mình nhồi vào bên trong ruột heo. Khi nhồi nhân thì lưu ý là không nhồi quá chặt để khi luộc không bị bể nha các bạn. Mình có thể cột ngang ở giữa để chia độ dài của dồi heo cho phù hợp ha. Làm lần lượt như vậy cho đến hết luôn nha. Đây là phần dồi heo đã làm xong rồi nè. Trước khi đem luộc thì các bạn nhớ dùng tăm nhọn xăm đều quanh đoạn dồi heo để khi luộc không bị bể ha. Cho dồi vào nước, để nước ngập dồi, nhớ là cho nước lạnh nha các bạn. Sau đó mình bắt lên bếp đun với lửa trung bình trong 45 phút đến 1 tiếng cho đến khi dồi chín. Trong quá trình luộc thì các bạn nhớ thăm chừng và mình dùng que xiên mình xăm xung quanh ha. Đến khi nào phần dồi không còn chảy nước màu đỏ nữa là đã chín rồi đó. Mùi rất thơm của các loại rau thơm tiết ra, thơm quá luôn. Dồi đã chín rồi mình vớt ra và cho vào thau nước lạnh. Sau đó các bạn đem rửa lại cho sạch phần huyết bám xung quanh dồi nha. Thành phẩm dồi heo như thế này là ăn được rồi. Nhưng mình có thể làm thêm một bước nữa là chiên cho đến khi bên ngoài vàng giòn, ăn sẽ thơm ngon hơn đó các bạn. Phần nước luộc dồi mình cho thêm 2/3 chén gạo để nấu cháo. Nấu riu riu lửa trong khoảng nửa tiếng cho đến khi hạt gạo nở bung là được ha. Mình nêm nếm lại là có một nồi cháo ngon lành để ăn kèm với lòng heo rồi. Mời các bạn cùng thưởng thức qua màn ảnh nhỏ nha. Phần dồi heo đã được chiên vàng giòn bên ngoài, bên trong là lớp nhân bùi bùi từ đậu xanh, thơm dịu từ các loại rau thơm. Thịt và mỡ heo hòa quyện tạo nên vị béo, giữ cho lòng dồi không bị khô. Mỗi miếng dồi heo là sự kết hợp hoàn hảo giữa độ dai giòn của ruột heo và vị thơm ngọt đậm đà của nhân bên trong, kết hợp cùng bát cháo nóng. Tất cả tạo nên một hương vị thật tuyệt vời.
Ngày mưa có tô cháo lòng nóng hổi ngon tuyệt thì còn gì bằng. Chúng ta sẽ cùng nhau thử sức với món lòng heo khìa nước dừa. Món ngon rất kích thích vị giác từ lòng heo. Cách sơ chế ruột heo hiệu quả nhất. Từng miếng lòng heo thấm gia vị, mềm mại, hòa quyện với nước dừa béo thơm khó cưỡng. Ăn với cơm hay nhâm nhi trong tiệc đều thích. Cùng mình vào bếp làm ngay món lòng heo khìa nước dừa hấp dẫn này nhé. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Ruột heo ăn rất hấp dẫn các bạn, chỉ có sơ chế tốn công một chút xíu thôi. Nếu mình chịu khó sơ chế kỹ thì món ăn sẽ thơm ngon hơn rất nhiều nha. Đầu tiên mình cho bột mì vào nhồi bóp khoảng 5 phút. Bột sẽ cuốn đi chất xơ bám trên bề mặt ruột và bán đi mùi hôi của ruột. Nhồi xong thì mình rửa lại thật sạch với nhiều lần nước nha các bạn. Và mình lấy bớt phần mỡ bám bên trong ruột ha. Cuối cùng mình rửa lại với chanh để ruột được sạch hơn, thơm và trắng hơn các bạn nhé. Bây giờ mình trụng lòng nè, cho nước sôi vào nồi, thêm 1 muỗng cà phê muối và 2 muỗng canh giấm. Cho ruột vào trụng để ruột săn lại, dễ cắt tạo hình hơn. Trụng 1 phút là được nha. Sau đó mình vớt ra. Tiếp tục cắt ruột thành từng khúc dài khoảng 15 cm. Sau đó mình cắt lại thành khoanh nhỏ khoảng 2/3 chiều ngang của ruột rồi dừng lại, không cắt đứt luôn nha các bạn. Cắt như vậy để tạo hình đẹp mắt, đồng thời gia vị dễ thấm hơn khi khìa ha. Phần sơ chế đã xong. Tiếp theo mình cắt vài lát gừng, đập dập ra. Và cắt thêm 2 củ hành tím và thêm 3 cây sả mình đập dập ra như vậy ha. Cho vào cối 1 củ hành tím 20g nè, cùng với 15g tỏi, xay nhuyễn để chút nữa mình sẽ dùng đến nha. Bây giờ mình cho hết phần ruột heo đã cắt vào trong chảo. Cho gừng nè, hành tím và sả vào. Thêm 2 muỗng canh rượu trắng nữa. Khèo lên cho ruột bớt mùi và nó ra bớt nước á, đồng thời cũng ra bớt mỡ nữa. Xào khoảng từ 5 đến 7 phút. Lúc này bạn nhìn thấy lượng nước trong chảo rất là nhiều. Bỏ nước này đi ha các bạn. Mình vớt ruột ra, rửa lại một lần nữa. Mình đã rửa xong rồi nè. Bước cuối là mình khìa ruột. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu. Cho tỏi và hành tím vào, phi lên cho thơm. Khi nghe mùi thơm và hành tỏi hơi chuyển màu, mình cho ruột heo vào, xào đều để ruột thấm đều hành tỏi cho thơm ha. Mình xào khoảng 5 phút nha.
Bây giờ thì tạm tắt bếp, cho gia vị vào gồm có nửa muỗng canh bột nêm, mình sử dụng bột nêm gà nha các bạn, nửa muỗng cà phê ngũ vị hương, 1/3 muỗng cà phê bột gừng, 1 muỗng cà phê bột màu điều, có thể thay thế 1 muỗng canh màu dầu điều cũng được ha, nửa muỗng canh đường, 1 muỗng canh rưỡi nước tương, 1 muỗng canh dầu hào, 1/3 muỗng cà phê tiêu. Trộn đều và mình mở lửa trở lại. Đảo đều trong khoảng 5 phút cho gia vị thấm ha. Tiếp theo mình cho vào 300ml nước dừa và 300ml nước lạnh. Nước xăm xắp mặt như vậy ha các bạn. Thêm vào 2 củ hành tím và vài tép tỏi nấu chung cho thơm. Khi nước sôi thì mình đậy nắp và hạ lửa trung bình thấp, rim từ từ cho ruột mềm ha. Cứ mỗi 10 phút các bạn mở nắp và đảo đều nha. Sau 40 phút lòng đã mềm rồi các bạn, lượng nước cũng đã cạn dần. Lúc này mình không đậy nắp nữa và tiếp tục khìa, đảo đều liên tục để lòng không bị khét nha. Thơm lắm luôn các bạn ơi. Nước sệt lại như vậy là được rồi nè, mình tắt bếp. Trang trí thêm ớt và rau nữa nè, nhìn hấp dẫn chưa nè các bạn. Khi ăn mình cắt ra như thế này ha, rất dễ. Dùng kèm với rau thơm, dưa leo, đồ chua, ăn với cơm bánh mì đều rất ngon, hoặc là làm món nhắm thì càng hấp dẫn nha. Lòng hơi giòn nhẹ, màu sắc bắt mắt, vị mặn ngọt đậm đà ngon lắm, rất thơm nhờ bước sơ chế kỹ đó các bạn. Chúc các bạn làm món lòng khìa nước dừa thật ngon cho bữa cơm gia đình nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện 1 ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.